Hi guys! Chào mừng các em học sinh đã quay lại với bài giảng tiếng Anh online được thực hiện bởi Jam English. Chương trình tiếng Anh lớp 7 dựa theo giáo trình I Learn Smart World. Chúng ta tiếp tục tìm hiểu học phần từ vựng của Unit 3. Unit 3 Music and Arts. Music and Arts. Từ vựng của Unit 3 sẽ giới thiệu cho các em tên gọi của các dòng nhạc đã và đang thịnh hành trên thế giới. Các em hãy nghe lại bài học này nhiều lần, nghe mỗi khi rảnh rỗi để từ vựng trong bài học sẽ tự động được thẩm thấu vào trí nhớ của chúng ta dễ dàng và nhanh chóng. Trong khi nghe, các em lưu ý tự mình chỉnh sửa phần phát âm từ để hoàn thiện dần kỹ năng phát âm. Từ đó, khả năng nghe hiểu tiếng Anh cũng sẽ dần dần cải thiện. Chúng ta cùng bắt đầu nào! Let's get started. Classical music. Classical music. Nhạc cổ điển. For example, classical music is generally considered to be serious and to have a lasting value. Country music. Country music. Nhạc đồng quê. For example, country music is a type of popular music and a style of the traditional music of the southern U.S., with singing and dance tunes played on violin, guitar, and banjo. Hip-hop. Hip-hop. Nhạc hip-hop. For example, hip-hop is a type of popular music originally played by young African Americans with a strong rhythm in which the words are spoken rather than sung, and the subject of the songs is often politics or society. Jazz. Jazz. Nhạc gia. For example, jazz is a type of music with strong rhythms in which the players often make up the music as they're playing, originally created by African American musicians at the beginning of the 20th century. Pop. Pop. Nhạc pop. For example, pop is a type of music featuring short, catchy tunes and repetitive lyrics, often targeting a wide audience. Rock. Rock. Nhạc rock. For example, rock is a type of loud, popular music developed in the 1960s with a strong beat played on electric guitars and drums. Blues. Blues. Nhạc blue. For example, blues is the type of slow sad music with strong rhythms developed by African American musicians in the southern U.S. Electronic music. Electronic music. Nhạc điện tử. For example, electronic music is a pattern of sounds made by musical instruments, voices or computers, or a combination of these, intended to give pleasure to people listening. Folk. Folk. Nhạc dân gian, dân ca. For example, folk music is the traditional music from a particular country or community. R&B. R&B.
nhạc R&B, một dòng nhạc của người da đen và rất được ưa chuộng trong cộng đồng da đen tại Mỹ từ những năm 1940 đến nay. For example, Mỹ Linh is one of the most famous Vietnamese singers who has often been to as the queen of Vietnamese R&B. Heavy metal. Heavy metal, nhạc metal, là một thể loại nhạc rock phát triển vào cuối những năm 1960, đầu 1970, chủ yếu ở Anh và Mỹ. For example, heavy metal is a style of rock music with a strong beat, played very loudly using electric guitars. Reggae. Reggae, nhạc có nhịp điệu mạnh, phổ biến của người Tây Ấn. For example, reggae is a type of popular music with strong rhythms developed in Jamaica in the 1960s. Traditional. Traditional, theo truyền thống, mang tính truyền thống. For example, it's traditional in England to eat turkey on Christmas Day. Action-packed. Action-packed, đầy ắp sự kiện hoặc hoạt động gây hứng thú. For example, we had an action-packed holiday. The action-packed event drew a large crowd of spectators. Dramatic. Dramatic, gây cấn, kịch tính. For example, it was rather a dramatic reaction to such a small command. Conclusion. Conclusion, kết cục của phim hoặc truyện hoặc sách vân vân. For example, the conclusion of the book was disappointing. The story's ultimate conclusion doesn't come as a surprise. Fantasy. Fantasy, sự tưởng tượng, trí tưởng tượng. For example, her books are usually escapist fantasies. She wrote a series of fantasy novels filled with wizards, witches, and dragons. Crime. Crime, tội phạm, tội ác. For example, she's a crime writer. She writes stories about crime. Superhero. Superhero, siêu anh hùng. For example, a superhero is a character in a story, film, etc., who has unusual strength or power and uses it to help people. Plot. Plot, cốt truyện của tiểu thuyết hoặc phim hoặc kịch vân vân. For example, the book is well organized in terms of plot. Setting. Setting, sự dàn cảnh của một vở kịch hoặc là bối cảnh, khung cảnh, môi trường diễn ra một sự kiện hoạt động nào đó. For example, it was the perfect setting for a wonderful Christmas
Bài học của chúng ta đến đây là tạm dừng. Cô hy vọng bài học phần nào đã giúp các em ôn tập và ghi nhớ những từ vựng quan trọng trong Unit 3. Hãy nghe lại nhiều lần để khắc cốt ghi tâm từ vựng các em nhé. Nhớ đăng ký kênh để nhận được những bài học online từ kênh Jam English Education và ngày càng yêu thích tiếng Anh hơn. Bye!